Xin chào tất cả các bạn, mình là Quang đây. Ngày hôm nay thì mình xin được chúc tất cả các bạn một ngày mới thật nhiều niềm vui. Và hôm nay thì mình xin được dành tặng cho tất cả các bạn một bài sáo với ca khúc Mẹ yêu con. Mời các bạn cùng lắng nghe. Mẹ ơi, con chẳng muốn lớn, chỉ muốn bé mãi ở bên cạnh mẹ thôi. Nghĩ lại, sao mẹ lại phi thường quá vậy? Giờ con đã trưởng thành, con lại càng phải cố gắng để nỗ lực không phụ lòng cao cả của cha mẹ. Giờ đây, con ở một nơi xa, lúc nào cũng khiến cha mẹ lo lắng. Ở nhà, con có cha, có mẹ. Khi xa nhà rồi, lại khiến nỗi lòng của cha mẹ không yên, trông ngóng, chờ đợi, mong con từng ngày. Và người luôn cầu nguyện cho chúng con được bình an. Thế mới biết tấm lòng của cha mẹ bao la và mênh mông nhiều nào. Nước chảy trên sông như đong đầy tình mẹ, gió đưa nhẹ nhẹ như kể câu cha. Đứa con xa nhà, mắt xa giọt lệ, thành đô hoa lệ, ngắm kẻ như hoa. Nhớ mẹ, nhớ cha, nhớ nhà thuở nhỏ, mái tranh vàng võ ngắm tỏ sao trời. Tiếng mẹ à ơi, hiên đời sơ sát, cơm độn khoai lát, mẹ gạt phần cơm. Ăn nữa đi con, khoai ngon phần mẹ, vụng dại tấm bé mẹ bế mẹ bồng. Chập chững chạy dông mẹ trông từng bước, trọn đời mẹ ước con được bình an. Thầm lặng hy sinh, ôi tình mẫu từ giờ đây xa xứ, lòng cứ quặn đau nhớ mẹ làm sao. Tuôn trào cảm xúc tình theo nét bút, cảm chút màu thơ bốn chữ lượn lờ, như mơ về mẹ, gửi các bạn trẻ yêu mẹ thương cha, hiếu đạo gia hòa, cả nhà hạnh phúc. Chúc cho tất cả mọi người chúng ta, những ai còn cha còn mẹ thì hãy luôn yêu thương cha mẹ của mình các bạn nhé. Chúc bạn một ngày mới thật nhiều niềm vui. Cảm ơn.